Trang tin hay 24 giờ xin chào các bạn, hãy cùng mình tìm hiểu các thông tin sau nhé. 9 cách dùng rau ngô làm thuốc. Rau ngô có tên thuốc là ngọc mễ tu, bao cốc tu, thục thử tu, có tác dụng lợi tiểu, lợi mật, điều hòa huyết áp, hạ đường huyết, chữa nhiều bệnh. Một, tác dụng chữa bệnh của rau ngô. Rau ngô dùng làm thuốc là những sợi rau dài, màu be tía hoặc màu nâu đỏ, thường xoắn lại thành búi, thu hái vào lúc thu hoạch ngô. Theo Đông y, rau ngô tính bình, vị ngọt, không độc, lợi vào kinh gan, thận, bàng quang và tam tiêu, có tác dụng thanh nhiệt, lợi tiểu, bình can, lợi mật, chữa trị các chứng bệnh viêm thận sinh ra phù thủng, cước khí, viêm gan vàng da, cao huyết áp, đái tháo đường, chảy máu cam. Theo nghiên cứu của y học hiện đại, rau ngô hàm chứa các chất béo, dầu bay hơi, mỡ thực vật, chất kiềm và vitamin K, kích thích tố và các axit hữu cơ có tác dụng lợi mật, cầm máu, thông tiểu. 2. Cách dùng rau ngô làm thuốc chữa bệnh. Canh rau ngô thịt trai. Rau ngô tươi 50g, trai bóc bỏ vỏ lấy 120g thịt, thêm nước vào nấu kỹ thành món canh. Cách 1 ngày dùng 1 lần, ăn thịt trai và uống nước canh. Dùng cho người cao huyết áp, đái tháo đường, viêm nhiễm đường tiết niệu, viêm gan vàng da và viêm thận cấp tính phù nề và viêm túi mật. Thang rau ngô điều hòa huyết áp. Rau ngô 60g, nấu nước uống hàng ngày. Dùng liên tục 1 đến 3 tháng. Trà rau ngô hoa cúc. Rau ngô 18g, thảo quyết minh tử hạt mùn ngũ 10g, cam cúc hoa 6g, hãm nước sôi uống thay trà. Dùng cho người cao huyết áp kèm theo hoa mắt, chóng mặt, nhức đầu, bệnh tim mạch. Thang rau ngô vỏ chuối tiêu. Rau ngô 30g, vỏ chuối tiêu 30g, chi tử dành 9g, sắc nước uống. Dùng cho người cao huyết áp kèm theo chảy máu, thổ huyết, chữa bệnh cao huyết áp nguyên phát. Dùng cho người cao huyết áp, viêm thận cấp tính phù nể, đái đường, viêm nhiễm đường tiết niệu, viêm gan da vàng và viêm túi mật. Rượu cái. Rau ngô. Rau ngô 15g, bỏ vào nồi, cho nước vừa phải, đun sôi 20 phút, sau đó vớt hết rau ngô ra, cho thêm 100g rượu cái đã lên men tốt, đun sôi lên ăn. Dùng để chữa trị bệnh phong chẩn, mẩn ngứa. Thang rau ngô. Đậu đỏ. Rau ngô 30g tươi 100g, đậu đỏ 30g. Rau ngô đựng trong túi vải, nấu chung với đậu đỏ cho tới khi đậu nhừ. Ăn đầu uống thang, ngày 1 lần, uống liền 7 ngày. Dùng cho người tỳ hư gan nóng, đau đầu, ván đầu, người và chân tay phù thủng lâu ngày không khỏi. Thang rau ngô thủy ngưu giác. Rau ngô 30g, thủy ngưu giác sừng trâu 15g, đường đỏ 60g. Rau ngô sắc lấy nước bỏ bã, thủy ngưu giác mài nước cho vào đường đỏ đánh lẫn. Uống ngày 1 thang chia 2 lần. Dùng cho người cao huyết áp, đau đầu căng thẳng, buồn bực trong lòng dễ tức giận, đêm ngủ không yên. Trà rau ngô, rễ cỏ tranh. Rau ngô 30g, rễ cỏ tranh 30g, chè 5g. Hãm nước sôi uống thay trà. Dùng cho người phù nề do viêm thận, đồng thời bị cao huyết áp. Cao lỏng rau ngô. Rau ngô tươi 1000g, cho nước vừa đủ, đun nhỏ lửa trong 1 giờ, bỏ bã đun thêm cô đặc. Khi nào nguội cho 500g đường trắng vào cho hút hết nước thuốc, trộn đều, phơi khô, bỏ lọ dùng dần. Uống ngày 3 lần, mỗi lần 10g, pha nước sôi cho tan và uống. Dùng cho người viêm thận phù nề, sỏi thận, đau lưng, tiểu ra máu. Công dụng của trà rau bắp, những đối tượng nên uống. Khi nhắc tới rau bắp thường nhiều người sẽ bỏ qua bộ phận này vì nghĩ rằng nó không mang lại lợi ích gì cho sức khỏe. Tuy nhiên trên thực tế thì đây là loại nguyên liệu chứa vô vàn công dụng tốt cho sức khỏe và thậm chí còn được Đông y nhận định rằng đây là một loại tiên dược vì nó có chứa những hoạt chất giúp hỗ trợ điều trị một số căn bệnh phổ biến thường hay mắc phải. Hơn nữa, những công dụng của rau bắp còn được tăng thêm hiệu quả nếu bạn sử dụng trong việc pha chế trà uống. Để hiểu rõ hơn về bản chất của rau bắp và những lợi ích sức khỏe từ loại nguyên liệu này, hãy cùng Maxfresh tìm hiểu kỹ hơn qua bài viết dưới đây nhé. Thành phần dinh dưỡng của rau bắp. Theo nghiên cứu của Đông y cho biết, trong rau bắp có chứa hàm lượng dồi dào các dưỡng chất vitamin K, A, B1, B2, B6, C và một số khoáng chất thiết yếu khác cho cơ thể. Bên cạnh đó còn có hoạt chất kali, lipid tân ninh, tinh dầu và các chất vi lượng khác nhau giúp bồi bổ sức khỏe và đồng thời hỗ trợ điều trị một vài căn bệnh phổ biến hiện nay. Đặc tính của rau bắp có vị ngọt, tính bình, vì thế có tác dụng rất lớn trong việc thanh lọc cơ thể, giải khát và lợi tiểu. Và cũng theo như đánh giá của các chuyên gia dinh dưỡng thì đây là loại nguyên liệu có chứa hàm lượng dinh dưỡng cao nhất trong các loại thảo dược hiện nay. 11 công dụng của trà rau bắp. 1.
cung cấp dồi dào vitamin C. Nguồn dưỡng chất vitamin C dồi dào thường có trong loại trà được pha chế từ rau bắp. Đây được coi là một chất chống oxy hóa cao có khả năng loại bỏ và ngăn ngừa sự gây hại của các gốc tự do làm ảnh hưởng đến hoạt động của các tế bào. Hơn nữa còn có thể hạn chế nguy cơ hình thành của nên các bệnh liên quan đến hệ tim mạch. Ngoài ra loại trà này còn giúp kích thích lưu thông máu, khi đó mọi cơ quan trong cơ thể được hoạt động tốt hơn. Đặc biệt hơn, đối với những người thường hay bị chứng thiếu máu thì việc bổ sung trà rau bắp vào khẩu phần ăn hàng ngày là điều rất tốt. Nếu sử dụng trà rau bắp thường xuyên sẽ cung cấp đầy đủ vitamin C, qua đó khả năng hấp thụ chất sắt của cơ thể cũng sẽ được nâng cao và cải thiện hiệu quả triệu chứng thiếu máu. 2. Giảm thiểu lượng đường huyết. Với những người có tiền sử về bệnh tim mạch hoặc có lượng đường trong máu tăng cao thì đây là một trong những thức uống mang giúp cải thiện một cách hiệu quả các triệu chứng liên quan đến hệ tim mạch. Các hoạt chất trong loại trà này khi hấp thụ vào cơ thể sẽ giúp giảm lượng đường trong máu thông qua khả năng gia tăng hàm lượng insulin trong cơ thể. Ngoài ra còn hỗ trợ cải thiện chứng suy tim sung huyết, đái tháo đường, cholesterol cao hiệu quả trong thời gian ngắn. 3. Điều trị bệnh gút. Nếu bạn mắc phải những triệu chứng đau khớp cơ liên quan đến bệnh gút thì việc sử dụng trà rau bắp mỗi ngày sẽ giúp làm dịu các cơn đau một cách tức thì và còn ngăn ngừa hiệu quả nguy cơ tái phát của bệnh. Tác dụng mà loại trà này có được là nhờ vào đặc tính nổi bật của nó. Trong thành phần của rau bắp có chứa một số chất chống oxy hóa cao và hoạt chất chống viêm có khả năng làm dịu các cơn đau ở khớp và đồng thời còn giảm thiểu lượng axit uric trong máu rất tốt. Trong trường hợp bị bệnh gút thì chỉ cần uống loại trà được pha từ rau bắp 3 lần ngày là đủ để làm dịu các triệu chứng và ngăn ngừa nguy cơ phát triển của bệnh. Đến khi bệnh tình đã có dấu hiệu thuyên giảm thì nên giảm liều lượng uống để tránh mắc phải một số tác dụng phụ ngoài ý muốn. 4. Chữa chứng đáy dầm. Chứng đáy dầm thường hay xảy ra ở trẻ nhỏ hoặc có thể trong một số trường hợp người lớn tuổi cũng dễ bị. Theo nghiên cứu của Đông y cổ truyền thì trà rau bắp cũng có khả năng trị được chứng đáy dầm một cách hiệu quả qua một thời gian ngắn sử dụng. Thời điểm tốt nhất để uống là vào mỗi buổi tối trước khi đi ngủ. Tuy nhiên, cũng không nên uống quá nhiều sẽ gây ảnh hưởng đến khả năng bài tiết, khi đó giấc ngủ sẽ không được trọn vẹn. 5. Hỗ trợ cải thiện các căn bệnh về thận. Các nhà khoa học đã chứng minh rằng các dưỡng chất và nguyên tố vi lượng chứa sẵn trong trà rau bắp có lợi ích rất tốt cho những người gặp phải các vấn đề liên quan đến thận. Đặc biệt là hỗ trợ điều trị các chứng bệnh thường gặp như tiểu gắt, nhiễm trùng đường tiết niệu, nhiễm trùng bàng quang, viêm hệ thống tiết niệu. Sỏi thận sử dụng trong thời gian dài đồng thời còn cải thiện hoạt động chức năng thận, qua đó hệ thống bài tiết sẽ hoạt động tốt hơn và giúp đào thải mọi độc tố, tạp chất dư thừa trong cơ thể. 6. Cải thiện hệ tiêu hóa. Đặc tính chống viêm và dồi dào hàm lượng tinh bột sẽ mang lại công dụng rất tốt cho hoạt động của hệ tiêu hóa cũng như một số cơ quan khác trong cơ thể. Qua một số nghiên cứu khoa học cho thấy khi hấp thụ các hoạt chất trong thức uống này có thể kích thích cơ quan gan bài tiết mật, từ đó các thức ăn sẽ được xử lý kỹ hơn và tiêu hóa tốt hơn. 7. Kiểm soát tình trạng chảy máu. Uống thường xuyên trà rau bắp cũng sẽ cung cấp đầy đủ lượng vitamin K thiết yếu cho cơ thể. Loại dưỡng chất này rất quan trọng trong việc kiểm soát tình trạng chảy máu thường hay xảy ra ở những người phụ nữ trong giai đoạn sinh đẻ. 8. Tác dụng lợi tiểu. Chính nhờ có các hoạt chất có lợi cho hoạt động của thận mà tác dụng lợi tiểu của loại trà này cũng được giới chuyên gia dinh dưỡng đánh giá rất cao. Nếu uống trà rau bắp thường xuyên sẽ giúp cho hệ bài tiết luôn được hoạt động trơn tru và hiệu quả. Nhờ vào đó mà cơ thể có thể đào thải mọi độc tố, tạp chất dư thừa giúp cho thận luôn khỏe mạnh cũng như những cơ quan khác. 9. Cung cấp nhiều dưỡng chất thiết yếu. Trà rau bắp cũng được một số chuyên gia dinh dưỡng nhận định rằng là nguồn cung cấp dồi dào các dưỡng chất thiết yếu cho cơ thể như beta-carotene, riboflavin, tinh dầu bạc hà, thamon, selen, niacin và limonene. Đây là những loại dưỡng chất mà chỉ có loại nguyên liệu này có thể cung cấp đầy đủ cho cơ thể mà không phải loại thực phẩm nào cũng có. 10. Điều trị phát ban và mụn nhọt. Ngoài việc làm thức uống thì trà rau bắp cũng có thể được sử dụng để điều trị một số vấn đề về da liễu như phát ban, mụn nhọt có hiệu quả tức thì. Ngoài ra, loại trà này còn giúp trị cảm giác ngứa ngáy hoặc đau nhức, sưng tấy do côn trùng cắn, vết trầy xước nhờ có đặc tính kháng khuẩn và khử trùng của một số hoạt chất chống oxy hóa chứa trong nó. 11. Hỗ trợ giảm cân. Có rất nhiều yếu tố tác động đến cân nặng như chế độ dinh dưỡng, thói quen sinh hoạt hàng ngày. Vì thế, để cải thiện được cân nặng một cách hiệu quả bạn cũng có thể bổ sung loại trà này vào khẩu phần ăn mỗi ngày có thể hỗ trợ cho quá trình giảm cân mang lại hiệu quả tốt hơn. Khi uống trà rau bắp, các hoạt chất trong nó sẽ giúp kích thích nhu động ruột, đồng thời còn đẩy mạnh quá trình trao đổi chất và đào thải độc tố. Nhờ vậy mà cơ thể có thể loại bỏ mọi lượng mỡ, tạp chất dư thừa giúp cho việc giảm cân hiệu quả rõ rệt. Tuy nhiên, bạn cũng không nên lạm dụng loại thức uống này trong quá trình giảm cân vì có thể bị ảnh hưởng bởi một số tác dụng phụ.
Một số cần lưu ý khi sử dụng trà rau bắp. Đối với những bà mẹ đang trong thai kỳ hoặc đang cho con bú nên hạn chế sử dụng loại trà này để tránh gây ảnh hưởng cho sức khỏe của cả mẹ lẫn trẻ nhỏ. Lý do là bởi hiện nay chưa có nhận định nào từ chuyên gia dinh dưỡng cho rằng trà rau bắp có lợi cho mẹ bầu. Hơn nữa trong thành phần của loại trà này có thể chứa một số hoạt chất có thể gây dị ứng cho người mẹ. Một số trường hợp đang dùng thuốc được kê theo đơn để điều trị bệnh lợi tiểu và đái tháo đường thì loại trà này cũng không phải là lựa chọn thích hợp để hỗ trợ điều trị. Thay vào đó, đặc tính của trà rau bắp còn tác động đến dược tính của thuốc và làm mất đi tác dụng điều trị. Bên cạnh đó, loại trà này cũng không thích hợp cho những người có tiền sử bệnh liên quan đến gan hoặc thận. Tốt nhất bạn nên tham khảo ý kiến bác sĩ để được tư vấn về loại trà này trước khi sử dụng để tránh gây ảnh hưởng đến sức khỏe và thậm chí khiến cho bệnh tình nặng hơn. Còn riêng với những người mắc bí tiểu, phù nề, tiểu ra máu thì việc bổ sung trà rau bắp vào chế độ dinh dưỡng cho mỗi ngày sẽ giúp hỗ trợ điều trị bệnh tình có hiệu quả rất tốt. Ngoài ra một số bệnh nhân sỏi đường tiết niệu, viêm tiết niệu nếu sử dụng thường xuyên cũng sẽ mang lại lợi ích lớn trong việc đánh tan sỏi thận và cải thiện hoạt động của gan, thận. Những câu hỏi thường gặp liên quan đến trà rau bắp. 1. Uống trà rau bắp có giảm cân không? Đối với những người đang trong quá trình giảm cân thì việc bổ sung loại trà này vào chế độ dinh dưỡng mỗi ngày là yếu tố thiết yếu. Một phần là nhờ vào đặc tính có thể hỗ trợ hệ tiêu hóa cùng với tác dụng của một số hoạt chất khác giúp kích thích quá trình trao đổi chất cũng như chuyển hóa năng lượng. Khi đó cơ thể sẽ đốt cháy lượng calo hiệu quả hơn, giúp duy trì cân nặng và đồng thời nâng cao hoạt động của một số cơ quan khác. 2. Trẻ em có uống trà rau bắp được không? Loại trà này cũng thích hợp cho trẻ nhỏ sử dụng để hỗ trợ trị chứng đái dầm mang lại hiệu quả cực kỳ tốt. Thời điểm để uống tốt nhất là vào buổi tối trước khi đi ngủ, tuy nhiên cũng không nên sử dụng với liều lượng quá nhiều để tránh gây ảnh hưởng đến sức khỏe. 3. Uống trà rau bắp có bị nóng không? Đặc tính của rau bắp là mang tính lành, mát và có vị ngọt nên đây là loại thức uống giúp cơ thể được giải nhiệt rất tốt. Ngoài ra còn có thể thanh lọc cơ thể, hỗ trợ khả năng hoạt động của gan, qua đó giúp cơ thể đào thải mọi độc tố và một số tạp chất dư thừa. Một số thông tin gửi đến bà con và các bạn. Nếu thấy thông tin hữu ích mọi người hãy ủng hộ kênh bằng cách ấn nút theo dõi và chọn cái chuông bên cạnh để nhận được thông báo sớm nhất khi kênh ra video mới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo. Chúc mọi người ngày nhiều niềm vui và giữ gìn sức khỏe tốt nhé.